Kính thưa quý vị và các bạn, chương trình thời sự trên kênh QBTV của báo và Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Bình hôm nay xin được khép lại với một dấu mốc đặc biệt. Chương trình thời sự truyền hình phát sóng cuối cùng của báo và Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Bình trước khi chính thức hợp nhất với báo và Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Trị, mở ra một chặng đường mới trong công tác truyền thông báo chí của tỉnh Quảng Trị mới. Trong suốt hành trình 36 năm qua, chương trình thời sự trên kênh QBTV của báo và Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Bình đã là cầu nối thông tin giữa Đảng, chính quyền và nhân dân. Chúng tôi vô cùng tự hào vì đã được đồng hành cùng quý vị, lắng nghe hơi thở cuộc sống, chia sẻ những câu chuyện đời thường và phản ánh kịp thời những chuyển biến lớn lao trên quê hương đất nước. Dù chương trình thời sự này khép lại, nhưng niềm tin, tình cảm và trách nhiệm của những người làm báo hình Quảng Bình sẽ còn tiếp tục lan tỏa trong một hình hài mới, một bước phát triển mới, rộng mở hơn, mạnh mẽ hơn. Xin tiền sâu sắc sự tin tưởng và đồng hành của quý vị trong suốt thời gian qua. Kính chúc quý vị luôn mạnh khỏe, bình an và thành công trong cuộc sống. Tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình thời sự trên kênh QTTV của báo và Phát thanh Truyền hình Quảng Trị. Kính thưa quý bạn đọc, khán thính giả, sau hành trình 36 năm, từ năm 1989 đến năm 2025, đồng hành gắn bó với đời sống chính trị, kinh tế, văn hóa, xã hội và sự phát triển của tỉnh Bình Định. Hôm nay, ngày 30 tháng 6 năm 2025, báo in, báo điện tử, kênh truyền hình và kênh phát thanh của báo Bình Định xuất bản phát sóng số cuối cùng, hoàn thành sứ mệnh vẻ vang của mình. Từ ngày 1 tháng 7 năm 2025, thực hiện chủ trương của Đảng và Nhà nước về sắp xếp đơn vị hành chính, tỉnh Bình Định và tỉnh Gia Lai hợp nhất thành tỉnh mới có tên gọi là tỉnh Gia Lai. Theo đó, báo Bình Định và báo Gia Lai hợp nhất thành báo và phát thanh truyền hình Gia Lai. Trước thời điểm lịch sử này, ban biên tập báo Bình Định xin được bày tỏ lòng biết ơn chân thành đến tất cả quý độc giả, khán thính giả, cộng tác viên đã dõi theo, yêu mến, ủng hộ chúng tôi trong suốt thời gian qua. Nhìn lại chặng đường đã đi, với sự cổ vũ của bạn đọc, bạn xem đài, nghe đài, sự đồng hành của các anh chị cộng tác viên, báo Bình Định tự hào vì đã góp phần quan trọng vào việc dựng xây và phát triển tỉnh Bình Định. Trước khi lật sang trang mới, chúng tôi xin gửi lời tri ân sâu sắc nhất đến quý độc giả, khán thính giả và cộng tác viên đã luôn tin yêu, đồng hành, ủng hộ báo Bình Định. Hy vọng tình cảm quý báu, nguồn động viên to lớn giúp chúng tôi hoàn thành tốt nhiệm vụ trong những năm qua, tiếp tục được nối dài với báo và phát thanh truyền hình Gia Lai ở 4 loại hình báo chí: báo in, truyền hình, GTV, phát thanh, báo điện tử, báo gia lai.com.vn và nội dung số trên các nền tảng mạng xã hội. Xin cảm ơn và chào tạm biệt. Trân trọng, ban biên tập báo Bình Định. Chương trình thời sự tối nay 30 tháng 6 năm 2025 là chương trình cuối cùng mang tên Thời sự Bình Thuận. Trước thời khắc lịch sử này, ban biên tập báo và Đài Phát thanh Truyền hình Bình Thuận xin gửi đến tất cả thế hệ nhà báo, biên tập viên, cộng tác viên, kỹ thuật viên lời tri ân sâu sắc. Xin chân thành cảm ơn quý khán thính giả gần xa, các đồng chí lãnh đạo tỉnh, các cơ quan, ban ngành, địa phương, doanh nghiệp đã tin yêu, đồng hành trong suốt chặng đường dài vừa qua, góp phần to lớn giúp cho các cơ quan báo chí Bình Thuận không ngừng hoàn thiện và phát triển trong gần 50 năm được giao trọng trách là tiếng nói của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân Bình Thuận. Sau ngày 30 tháng 6, báo và Đài Phát thanh Truyền hình Bình Thuận chính thức hoàn thành sứ mệnh lịch sử của mình để tiếp tục bước sang một hành trình mới mang ý nghĩa lịch sử trọng đại, một hành trình cùng đất nước hướng tới sự phát triển trường tồn của dân tộc. Chúng tôi, những người làm báo, xin hứa sẽ giữ vững ngọn lửa nghề, trung thành với đường lối của Đảng, tuân thủ pháp luật của nhà nước, gắn bó mật thiết và vì lợi ích chính đáng của nhân dân. Chúng tôi xin hứa sẽ vững bước trên chặng đường mới, xứng đáng với truyền thống anh hùng của quân và dân Bình Thuận, đóng góp xứng đáng vào sự phát triển bền vững của tỉnh Lâm Đồng mới trong kỷ nguyên vươn mình của dân tộc. Chúng ta sẽ gặp lại nhau trong các chương trình mới với một khởi đầu cho hành trình mới, nhưng đối với những nhà báo chúng tôi sẽ mãi mãi một ý chí, một hành động với một mục tiêu, phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân. Xin trân trọng cảm ơn và kính chào. Vâng, thương hiệu NTV khép lại nhưng không phải để kết thúc mà để mở ra một hành trình mới.
Hành trình của sự hội nhập, phát triển trong ngôi nhà chung tỉnh Khánh Hòa mới. Thay mặt ban biên tập, cán bộ, viên chức, người lao động, Báo và Đài Phát thanh Truyền hình Ninh Thuận xin trân trọng cảm ơn sự quan tâm chỉ đạo của các đồng chí lãnh đạo tỉnh qua các thời kỳ. Cảm ơn các lãnh đạo tiền bối, các thế hệ cán bộ, phóng viên, biên tập viên, kỹ thuật viên, những người đã đặt nền móng và vun đắp nên thương hiệu NTV suốt chặng đường dài. Cảm ơn quý khán thính giả đã luôn yêu thương và đồng hành cùng chúng tôi suốt 33 năm qua, để từng thước phim, từng bản tin có thể lan tỏa đến từng mái nhà, từng trái tim của mỗi người. Và từ ngày mai, ngày 1 tháng 7 năm 2025, logo NTV sẽ chính thức nhường chỗ cho biểu tượng mới KTV1. Chúng tôi sẽ tiếp tục hành trình phục vụ quý vị và các bạn trong một mái nhà mới, báo và phát thanh truyền hình Khánh Hòa. Một hành trình mới đang bắt đầu, hành trình của sự hội nhập, phát triển trong ngôi nhà chung tỉnh Khánh Hòa mới. Chúng tôi mong tiếp tục nhận được sự đồng hành, ủng hộ của quý vị để tiếp tục là nhịp cầu thông tin tin cậy, góp phần xây dựng một Khánh Hòa giàu đẹp, văn minh, hiện đại. Còn bây giờ, Hoàng Phát và Ánh Xuân xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Quý vị khán giả thân mến, theo chủ trương của Đảng và Nhà nước về sắp xếp đơn vị hành chính, từ ngày 1 tháng 7 năm 2025, tỉnh Phú Yên sẽ hợp nhất với tỉnh Đắk Lắk, hình thành tỉnh Đắk Lắk mới. Cùng với sự kiện lịch sử này, kênh phát thanh truyền hình BTB của báo Phú Yên sáp nhập với kênh phát thanh truyền hình của báo Đắk Lắk thành kênh DRT của báo Đắk Lắk, thực hiện nhiệm vụ là cơ quan ngôn luận của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Đắk Lắk mới. Cảm ơn khán thính giả đã dành nhiều tình cảm và ủng hộ đồng hành cùng BTB trong suốt thời gian qua. Từ ngày 1 tháng 7 năm 2025, mời quý vị khán thính giả tiếp tục theo dõi nội dung các chương trình phát thanh truyền hình trên kênh DRT. Trân trọng. Và từ 11 giờ 30 phút trưa nay ngày 30 tháng 6, nền tảng truyền hình của Báo và Đài Phát thanh Truyền hình Đà Nẵng và Báo và Đài Phát thanh Truyền hình Quảng Nam sẽ chính thức hòa sóng thành hai kênh DNRT1, DNRT2. Theo đó, kênh DNRT1 là kênh thông tin chính trị, thời sự thiết yếu. Kênh DNRT2 là kênh văn hóa giải trí, hướng đến việc phát triển nội dung phong phú, đa dạng. Vâng, việc hòa sóng không chỉ mang ý nghĩa quan trọng về mặt chủ trương khi mà sáp nhập tỉnh Quảng Nam và thành phố Đà Nẵng, mà còn thể hiện quyết tâm đổi mới mô hình tổ chức hoạt động báo chí theo hướng chuyên nghiệp, tinh gọn, hiệu quả. Bên cạnh hoạt động phát sóng truyền hình, thì Báo và Đài Phát thanh Truyền hình Đà Nẵng cũng sẽ đẩy mạnh phát triển các nội dung tin tức trên nền tảng báo in, báo điện tử, phát thanh, mạng xã hội, ứng dụng di động phù hợp với xu thế và đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của khán thính giả. Thưa quý vị khán giả, 28 năm là một chặng đường chưa dài, nhưng đủ để Quảng Nam và Đà Nẵng viết nên những câu chuyện phát triển đầy cảm hứng, những dấu ấn riêng biệt nhưng vẫn gắn bó keo sơn. Chương trình cầu truyền hình trực tiếp Chào Đà Nẵng mới ngày hôm nay không chỉ nhìn lại quá khứ mà còn là lời khẳng định về tinh thần đoàn kết, ý chí vươn lên và niềm tin vững chắc vào một tương lai tươi sáng cho thành phố Đà Nẵng trên hành trình phát triển mới. Thưa quý vị và các bạn, sáng nay ngày 30 tháng 6, tỉnh Lâm Đồng mới chính thức được công bố và đi vào vận hành bộ máy từ ngày 1 tháng 7 năm 2025. Do vậy, kể từ 0 giờ ngày 1 tháng 7, Đài Phát thanh và Truyền hình Đắk Nông PTD với những âm thanh quen thuộc và những hình ảnh thân thương đã khắc sâu trong ký ức của bao thế hệ sẽ chính thức hoàn tất sứ mệnh lịch sử của mình. Suốt hơn 2 thập kỷ qua, hàng triệu trái tim đã cùng chúng tôi dõi theo từng chương trình, sẻ chia từng khoảnh khắc và kiến tạo nên một hành trình đầy ắp kỷ niệm và tự hào. Mọi nỗ lực không ngừng, mọi tâm huyết của tập thể đài đều được vun đắp từ chính tình cảm và sự tin yêu của quý vị. Đó là ngọn lửa đã thắp sáng và định hình nên thương hiệu, diện mạo Đài Phát thanh và Truyền hình Đắk Nông, theo phương châm hoạt động xuyên suốt, vì cuộc sống tốt đẹp hơn. Tiếp nối hành trình phụng sự ấy, PTD sẽ hòa mình vào một tên gọi chung mới là Báo và Phát thanh Truyền hình Lâm Đồng. Trên hành trình mới, chúng tôi mong tiếp tục nhận được sự quan tâm theo dõi của quý khán giả. Thân ái chào tạm biệt. Tỉnh Quảng Ngãi mới sẽ chính thức đi vào hoạt động từ ngày mai, ngày 1 tháng 7. Trước thời khắc lịch sử sáp nhập, nhân dân Kon Tum bày tỏ niềm vui, phấn khởi. Chủ trương sắp xếp sáp nhập đơn vị hành chính, triển khai mô hình chính quyền địa phương 2 cấp là chủ trương mang tính lịch sử, mở ra một kỷ nguyên phát triển mới của đất nước. Kon Tum và Quảng Ngãi về chung một nhà, ngoài tinh thần hân hoan, phấn khởi, nhiều người dân bày tỏ sự tin tưởng, kỳ vọng việc sắp xếp
sẽ tạo bước đột phá phát triển, phục vụ người dân và doanh nghiệp ngày càng tốt hơn.